Chào mừng cả nhà đã quay lại với chương trình Market Talk Live, giải mã thị trường của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và như thường lệ, Thùy sẽ đồng hành cùng quý vị trong ngày hôm nay với nội dung rung lắc trước tháng 4. Đồng hành bên đó sẽ có khách mời là chuyên gia phân tích đến từ công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam, anh Đồng Thanh Tuấn ạ. Xin chào Thùy, chào các nhà đầu tư. Xin chào các nhà đầu tư. Dạ, thì tuần qua thị trường toàn cầu cũng giống như là thị trường ở Việt Nam cũng đã xảy ra rất nhiều các biến động, và thông qua nghỉ thứ Bảy và Chủ nhật thì có rất là nhiều thông tin mà hôm nay anh Tuấn sẽ mang đến cho quý vị. Hy vọng rằng những thông tin mà anh Tuấn mang đến ngày hôm nay sẽ hỗ trợ cho quý vị có thêm được nhiều thông tin và nhiều căn cứ để đưa ra những quyết định đầu tư ở tương lai ạ. Xin mời anh Tuấn ạ. Thì anh Tuấn, thì trong thị trường trong tuần qua thì thị trường Mỹ đã có rất nhiều biến động, đặc biệt là từ chính sách thuế quan của ông Trump. Thì không biết là trong tuần vừa rồi thì anh có thể cho khách hàng hoặc là mọi người thêm một chút thông tin thêm nữa và cụ thể hơn về chính sách thuế quan của ông Trump không? Cảm ơn câu hỏi của Thùy. Thì chắc là các nhà đầu tư đều thấy được câu chuyện rằng trong tuần rồi chúng ta đã từng đề cập đến thuế quan rồi. Đặc biệt là câu chuyện là bây giờ tôi thấy là Hoa Kỳ bắt đầu áp thuế nhập khẩu các mặt hàng về ô tô. Chúng ta thấy là ông Trump đưa ra khá nhiều các lời đe dọa khác nhau về câu chuyện là thuế quan, sắt rồi nhôm, thép rồi dược phẩm, chip bán dẫn, tất cả mọi thứ. Nhưng mà câu chuyện hiện tại nó khá là đặc biệt, đặc thù. Tại vì nếu xét riêng về câu chuyện áp thuế về mặt hàng ô tô á, thì gần như duy nhất công ty Tesla là công ty hưởng lợi đầu tiên. Tại vì 100% sản phẩm của Tesla sản xuất tại thị trường nội địa là tại Mỹ. Còn lại những cái nhà sản xuất khác của Mỹ như là Ford này thì họ chỉ có đâu đó tầm 80% sản xuất tại thị trường Mỹ thôi, còn 20% là đến từ các quốc gia khác, có thể như là Thái Lan. Cái thông tin thuế quan này kết hợp với một số thông tin khác chúng ta có là câu chuyện về lạm phát này, cụ thể là chỉ số về PCE, chỉ số giá dùng cá nhân là tăng nóng hơn dự kiến, rồi một số các thông tin khác nữa như là câu chuyện là nhà đầu tư bây giờ họ bắt đầu họ đặt vấn đề, họ lo ngại nhiều hơn về câu chuyện là AI, liệu bây giờ đầu tư vào AI nó có bền vững hay không, hay là chúng ta có một cái bong bóng gì đấy nó giống như câu chuyện của thời 2000 xoay quanh câu chuyện là đầu tư vào AI quá nhiều này, rồi khả năng sinh lời bao nhiêu này. Cuối cùng câu chuyện là bây giờ chúng ta đầu tư quá nhiều vào AI, chúng ta đầu tư quá nhiều vào câu chuyện là hạ tầng trung tâm dữ liệu, thì khi nào sẽ có lời. Thì nó diễn ra trong một câu cảnh nó khá là hỗn loạn trong tuần rồi. Hiện tượng đến là các chỉ số chính của Mỹ như là S&P 500, Dow Jones hay Nasdaq đều giảm khá là mạnh, gần như là nó quay lại chỉ cái xu hướng giảm điểm ở những tuần vừa rồi. Ở một cái nhìn nó lớn hơn, chúng ta có thị trường của Trung Quốc thì khá là ổn định đi, nhưng mà những thị trường khác trong châu Á chúng ta có là Thái Lan, Hàn Quốc và Nhật Bản là ba quốc gia gần như là chịu ảnh hưởng đầu tiên bởi câu chuyện về thuế quan về mặt hàng ô tô. Thì thực tế thì Hàn Quốc, Thái Lan và Nhật Bản đều giảm điểm trong tuần rồi. Chúng ta thấy là chúng ta xem qua một số cổ phiếu của các doanh nghiệp sản xuất ô tô đầu ngành như là Mazda, Honda, Hyundai thì đều giảm điểm khá là mạnh trong tuần rồi, ít nhất là từ 5 đến 10%. Trong tuần rồi chắc là thị trường Indonesia là thị trường tăng điểm mạnh nhất đi, ít nhất là trong cái độ cổ phiếu mà cá nhân Tuấn theo dõi, với mức tăng tầm hơn 4% với chỉ số của GCI. Nhưng mà câu chuyện của tuần rồi của Indo nó khá là lạ, tại vì trước đó Indo giảm tầm 4%, tuần này tuần vừa rồi chỉ là tuần phục hồi thôi. Và tuần phục hồi này diễn ra trong một câu chuyện rằng phía tổng thống của Indo họ đưa ra những cái thông điệp mới nhằm gọi là ổn định tinh thần của nhà đầu tư nhiều hơn và đưa ra những cái cam kết mới về câu chuyện là sẽ ổn định thị trường. Đó là về phía Indo. Mà nhìn chung thì chúng ta thấy là trong tuần rồi mọi người lo ngại khá là nhiều. Đặc biệt ở hai câu chuyện nữa là câu chuyện thứ nhất về trái phiếu, thứ hai là câu chuyện về vàng. Chúng ta nhìn lại quá trình tổng thể chúng ta thấy là nếu chúng ta thấy là cổ phiếu giảm này, các tài sản rủi ro khác như tiền điện tử là giảm này, vàng là tăng này, trái phiếu thì lại hạ nhiệt này, thì câu chuyện chung của tất cả yếu tố này dẫn đến một yếu tố thôi, là câu chuyện là bây giờ nhà đầu tư họ lo ngại nhiều hơn về câu chuyện thuế quan. Các bạn là họ không lo ngại về lạm phát nữa. Nếu mà chúng ta lo ngại lạm phát, chúng ta sẽ thấy là lợi suất trái phiếu tăng lên. Nhưng thực tế cái lợi suất trái phiếu chính phủ 10 năm gần như tại các quốc gia như là Mỹ, Đức và Nhật đều giảm trong tuần rồi. Diễn giải cho câu chuyện giảm là bây giờ chúng ta thấy là bây giờ các động lực tăng trưởng nó quan trọng hơn. Lạm phát bây giờ là không phải vấn đề quá lớn nữa rồi, mặc dù chúng ta thấy là ok, chúng ta có chỉ số PCE là giảm tăng nóng hơn dự kiến, nhưng mà mức tăng nóng này nó chưa giải quyết được vấn đề. Chúng ta vẫn kỳ vọng là Fed sẽ hạ lãi suất tầm 2 đến 3 lần trong năm nay, và đây là một cái base case scenario khá là tốt. Nhưng mà các mọi người sợ nhiều hơn, mọi người sợ ông Trump. Chúng ta có tầm 4 tuần nhất
chắc là tính từ ngày 20 tháng 1 luôn, từ ngày ông nhậm chức, thì tất cả mọi tuần từ đấy đến giờ chúng ta đều nói về Trump. Chính xác. Cứ mỗi tuần ông Trump sẽ đưa một cái thông báo mới, một cái lời đe dọa mới, hoặc là một cái quyết định mới rất là táo bạo. Thì trong tuần rồi mọi người bắt đầu sợ Trump nhiều hơn. Sợ ở đây không phải là sợ về bản chất của thế quan, mà là sợ về cái hành động khó đoán của ông Trump. Thì bây giờ thị trường chúng ta khó rất nhiều. Thì những cái yếu tố đó nó phần nào ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam. Vậy thì anh có thể đánh giá được những tác động đó đến thị trường Việt Nam và cái tình hình thị trường chứng khoán Việt Nam đang diễn ra như thế nào ạ? Cơ bản tôi thấy những câu chuyện này nó không ảnh hưởng đến quá nhiều về câu chuyện là yếu tố nội tại của thị trường nội địa. Thuế quan đúng là có ảnh hưởng đến Việt Nam, và cơ bản là Việt Nam cũng nằm trong những quốc gia nằm trong danh sách là có khả năng cao nhất chịu ảnh hưởng bởi thuế đối ứng. Lý do mà Trump đưa đến nghĩ đến câu chuyện là thuế đối ứng là chúng ta có rất nhiều cái yếu tố. Nhất là về thương mại, thứ hai là cái câu chuyện về đối xử bất công bằng với lại phía của Mỹ về thuế nhập khẩu. Thì cơ bản Việt Nam chúng ta có cả hai yếu tố đây. Tuần trước Tuấn có chia sẻ câu chuyện rằng thâm hụt thương mại của Việt Nam cũng nằm trong top. Chắc là chỉ thua mỗi Trung Quốc này, Mexico và Đức thôi. Thì sau 3 năm này Việt Nam cũng là nằm trong top và hơn 120 tỷ gì đấy thâm hụt thương mại 2024. Đó là tối đầu tiên. Tối thứ hai câu chuyện là thuế nhập khẩu của Việt Nam áp đặt lên các mặt hàng của Mỹ cao hơn việc Mỹ áp đặt thuế nhập khẩu lên các mặt hàng Việt Nam. Nhưng mà trên thực tế Việt Nam rất khó để mà chúng ta giảm những cái mức thuế nhập khẩu này, tại vì chúng ta vẫn tuân thủ theo các quy tắc của phía WTO là mức thuế tối huệ quốc, most favored nation. Thì có chuyện rằng nếu chúng ta muốn giảm thuế cho Mỹ thì chúng ta buộc phải giảm thuế cho tất cả các quốc gia còn lại nằm trong nhóm Liên Hợp Quốc, thì nó khá là khó. Bản thân Việt Nam thì chúng ta có các động thái nó phù hợp hơn. Chúng ta không giảm thuế được như là Ấn Độ và Trung Quốc, thì chúng ta lại có động thái khác. Chúng ta chủ động hơn trong chuyện thương lượng. Chúng ta sẽ thấy Việt Nam bắt đầu đi đàm phán về mua ethanol, LNG, máy bay các thứ, thì đó sẽ động thái nó phù hợp hơn, là nó giải quyết được các vấn đề nó nhanh chóng hơn. Vậy thì những cái thông tin ở trên thế giới cũng như châu Á thì Tuấn có thể cung cấp thêm những cái thông tin hoặc là những cái triển vọng mà ở tuần tới mình dự đoán thử là VN-Index nó sẽ đi theo hướng nào, và thị trường Việt Nam có những thông tin gì mới hay không để hỗ trợ cho những quý nhà đầu tư khi mà họ đưa ra những cái quyết định để mà đầu tư vào thị trường ở thời điểm hiện tại? Triển vọng thì Tuấn nghĩ là bây giờ nó khá là trái chiều đi. Để bắt đầu nói về triển vọng thì Tuấn sẽ chắc là mình đi lướt qua một xíu thôi. Và câu chuyện tuần rồi chúng ta có gì? Thì tuần rồi chắc là mọi người cũng thấy là thị trường chúng ta có một tuần giảm điểm thứ 2 liên tiếp. Tính luôn cả tuần thứ 3 trước đấy thì gần như là 3 tuần giảm điểm rồi. Thị trường phân hóa khá lớn, thanh khoản thì cao, rồi phân hóa với cái nhóm ngành bây giờ nó hiện hữu hơn rất nhiều. Nói chung là loại bỏ cái đà tăng nó khá là bất ngờ của nhóm Vingroup đi, là có VEC, Vinhome, VRE tăng khá là mạnh, ít nhất là từ 30-40% trong vòng vài tuần vừa rồi. Thì loại bỏ ra cái nhóm đó ra, chúng ta thấy là thị trường Việt Nam hiện tại đang khá là trầm lắng, đúng không? Khá là trầm lắng. Trầm lắng là chúng ta đang thấy được những cái nhóm cái động lực, đúng không ạ? Những cái động sự lực lan tỏa của các ngành. Vâng. Trước đây chúng ta từng thấy là FPT là chúng ta có ngân hàng là những cái động lực chính của thị trường, nhưng mà hiện tại chúng ta thấy là ngân hàng bây giờ giá khá cao rồi. Tôi không nói định giá ngân hàng vẫn đang tốt. Thì nhưng mà giá để nhà đầu tư quyết định để mua thì rất là khó cho nhà đầu tư, đúng không ạ? Nếu chúng ta nhìn vào cái tiền tăng nó khá là lớn rồi, chúng ta một phần về tâm lý thôi. Bây giờ mua thì ok, bây giờ chúng ta sẽ chốt lời ở đâu? Với cái chặng lưng chừng của nó, cái giá của ngân hàng. Còn FPT thì nó khá là nhạy cảm. Riêng FPT chúng ta có là trong tháng 3 thôi, FPT giảm 12%. Tính từ mức đỉnh phải từ tháng 1 đến hiện tại giảm tầm 20%. Thì câu chuyện chung FPT là hoạt động cơ bản bên trong doanh nghiệp vẫn tốt. Cái lo ngại của FPT là những cái bên ngoài thôi, bên ngoài như câu chuyện về Mỹ này. Chúng ta có nhà đầu tư tại Mỹ bắt đầu lo ngại hơn về câu chuyện là AI, rồi trung tâm dữ liệu, hạ tầng các thứ. Thì trên thực tế các cổ phiếu liên quan đến AI như là có đầu tư vào AI thôi, Amazon có đầu tư AI này, Google này, Facebook này, hay là cơ bản Nvidia đều giảm được khá là mạnh trong những tuần vừa qua. Thì nó kéo theo câu chuyện là FPT. FPT cơ bản là chúng ta có một cái công ty đang rất muốn phát triển về mặt hạ tầng AI. Nhưng nếu chúng ta có nhiều nhà đầu tư hơn lo ngại về AI là có bong bóng hay không, thì chắc chắn là giá cổ phiếu FPT sẽ bị ảnh hưởng. Thì lướt qua sơ như vậy chúng ta thấy là triển vọng của Việt Nam hiện tại vẫn đang, tôi nghĩ là không xấu đâu. Bỏ qua thuế quan đi, thuế quan hiện tại chúng ta thấy là ảnh hưởng nó không lớn.
như chúng ta từng nghĩ. Tại vì chúng ta có hoạt động đối ngoại, ngoại giao nó tốt hơn, nó tích cực hơn và nó mang tính là chủ động hơn so với các quốc gia khác trong khu vực. Rồi chúng ta nhìn vào nội tại đi, thì tôi vẫn nghĩ là vĩ mô chúng ta vẫn nên tốt nha. Chúng ta vẫn có tiêu dùng tốt này, rồi các xu hướng về FDI vẫn tốt, đầu tư công tăng kế hoạch về giải ngân. Nhưng mà giải ngân thì không ra câu chuyện mà chúng ta sẽ phải theo dõi thôi. Tín dụng mục tiêu vẫn đang cao và tôi nghĩ khả năng cao sẽ đạt được trong năm nay, đó khoảng tầm 16%, khá là lớn. Thì cái yếu tố ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam hiện tại á, chỉ là về câu chuyện tâm lý. Lý do tôi đặt tiêu đề trong tuần này là rung lắc trước tháng 4 á, là vì chúng ta có là ngày 2 tháng 4 là ngày ông Trump sẽ ra thông báo chính thức về câu chuyện là sẽ áp thuế đối ứng cho ai và áp thuế bao nhiêu. Trong tuần rồi một cái thông tin khá là hay là câu chuyện là nhà đầu tư nghĩ rằng ông Trump đã quay xe rồi. Quay xe ở đây là câu chuyện là bây giờ đúng chúng ta sẽ có thuế ứng, nhưng thuế ứng bao nhiêu và quốc gia nào sẽ được miễn trừ. Cái quan trọng là được miễn trừ. Và hiện tại nói ok, chúng ta sẽ được kỳ vọng rằng Việt Nam đâu đó có khả năng là sẽ được miễn trừ trong chuyện này, tại vì chúng ta có rất nhiều cái động thái tích cực hơn rồi. Đây là sẽ về yếu tố bên ngoài, nội tại với em vẫn tốt. Thì tôi nghĩ là cái là giảm hiện tại nó sẽ không kéo dài lâu đâu. Chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng được rằng mức hỗ trợ hiện tại là 1.310 điểm. Và đây mức hỗ trợ tôi duy trì khoảng tầm 4 tuần gần nhất rồi và nó không thay đổi. Tại vì trong môi trường chúng ta thấy là áp lực bán có cao, biên độ vẫn lớn, đâu đó hơn 20-25 điểm. Trong tuần một qua, đúng là chúng ta có được cái sự lo ngại về câu chuyện là liệu tháng 3 bây giờ đã tạo đỉnh chưa. Đặc biệt cho câu chuyện là chúng ta có VN vẫn đang nằm dưới vùng kháng cự 1.330 điểm, đang chơi vơi khá nhiều so với vùng hỗ trợ 1.310 điểm, và thanh khoản hiện tại khá là cao. Thì nó diễn giải ra một yếu tố, nhất là bên mua họ thận trọng hơn, giá hiện tại đã chạy rồi, bây giờ giải ngân thì số đầu tư sẽ không lớn, bên bán họ chần chừ hơn. Bây giờ chúng ta thấy triển vọng về dài hạn Việt Nam cực kỳ tốt. Thì bây giờ bán bây giờ phải chốt non hay không? Đó câu hỏi khá là khó để mà trả lời. Thành ra cho bao tuần vừa qua đúng chúng ta có được giảm điểm, nhưng áp lực bán nó không cao. Chỉ là bây giờ cả hai bên đang chần chừ mà thôi. Vậy thì hiệu suất giao dịch theo ngành ở trên thị trường Index đang diễn ra như thế nào ạ? Thì tôi cảm nhận là câu chuyện là ngoài nhóm bất động sản ra, ngoài nhóm Vinhome ra, thì các ngành còn lại mọi người đang chờ nhiều. Mọi người đang rất là thận trọng đúng không ạ? Thận trọng, tức là từ ngân hàng này đến một số ngành FPT chúng ta sẽ bỏ qua, tại vì đó câu chuyện nó khá đặc thù. Còn lại về phía mặt bằng chung, nhóm F&B, nhóm thép, chứng khoán, cơ bản là nó vẫn chưa thấy áp lực bán lớn. Chỉ là bây giờ mọi người hạn chế mua vào thôi. Hạn chế mua vào đây chắc là về phần tâm lý nhiều hơn. Vẫn là câu chuyện về thuế quan và thuế đơn của tháng 4. Bệnh viện chung trên thị trường tôi nghĩ là mọi người đang chờ nhiều hơn. Chúng ta vẫn chưa có gì xấu cả, ít nhất là về mặt chung dài hạn. Tuấn đánh giá như thế nào về cái việc mà áp lực bán ở cái nhóm ngân hàng? Tức là câu chuyện ngân hàng tôi đã chia sẻ khoảng tầm vài tuần gần nhất rồi, mà lúc đó nó chưa hoàn toàn được rõ ràng hiện thực hóa. Hiện thực hóa ở đây là chúng ta có một số cổ phiếu ngân hàng đang nằm trong vùng định giá nó hơi chênh vênh này, từ mức khoảng tầm mức bình quân 10 năm đến mức khoảng tầm cộng 1 lần gọi là chuẩn so với mức bình quân 10 năm. Nó chưa cao đến mức là gọi là vượt quá biên độ là cộng 2 lần gọi là chuẩn, nhưng mà nó nằm ở vùng là hơi cao rồi. Bây giờ mua vào thì khá là chênh vênh. Đặc biệt một số cổ phiếu nó có là STB, là Sacombank, Techcombank, hay Đông Bảo, các bạn một số cổ phiếu khác như là MEB hoặc là LP Bank thì đang nằm trong vùng giá đỉnh lịch sử. Nó không phải nói về mặt định giá là nó thấp hay nó cao, nhưng mà xét về phía giá không thì bây giờ giá mua vào là hơi cao rồi. Có nghĩa là ngắn hạn thì nó vẫn hơi cao, nhưng mà nếu mà mình nhìn chung về dài hạn thì giá ngân hàng thì bây giờ vẫn đang là hợp lý đúng không ạ? Vẫn hợp lý. Vâng. Và thật sự ra thì chiến tranh thương mại thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn thế giới và không chỉ Việt Nam, nhưng rõ ràng Việt Nam nếu muốn phát triển thì cái gọi là thị trường chung nó vẫn phải gọi là có những cái bước gọi là phát triển. Thì cái việc mà giao dịch và mua bán của khối ngoại thì Tuấn đánh giá như thế nào trong tuần tiếp theo? Khối ngoại hiện tại tôi không nghĩ là họ lo ngại về thuế quan đâu. Nó vẫn là câu chuyện là họ lo ngại hơn về câu chuyện là tỷ giá và cái sức mạnh của đồng tiền nội tệ. Chúng ta có là lạm phát hiện tại đang khá là khó đoán tại Mỹ. Chúng ta có CPI thì hạ nhiệt, CPI headline và CPI cơ bản đều hạ nhiệt, nhưng mà cái chỉ số về PCE
và PCE cơ bản là tăng tốc. Cái sự trái chiều giữa hai yếu tố này là một câu chuyện là các động lực mới về giá tại Mỹ như là các mặt hàng về mặt dịch vụ, thực phẩm, y tế, dịch vụ tài chính tăng thì khiến câu chuyện là lạm phát bây giờ rất khó để giảm. Cộng thêm yếu tố về thuế quan ở đây là bản thân đúng là chúng ta bước vào thuế quan đặc biệt là thương chiến thì gần như tất cả các quốc gia đều sẽ bị chịu thiệt thòi, chỉ là ít hay nhiều và quy mô thế nào và cái thời gian mà chịu ảnh hưởng kéo dài bao lâu. Đối với Mỹ hiện tại thì khi mà Mỹ bắt đầu thuế quan, bắt đầu thương chiến chắc chắn Mỹ là quốc gia đầu tiên chịu ảnh hưởng. Tại vì nếu chúng ta muốn đảm bảo được cái mục tiêu của ông Trump rằng câu chuyện là mang các động sản xuất về Mỹ thứ nhất là khá là khó và cần thời gian. Thứ hai, cho dù là có muốn làm thì chi phí sản xuất tại Mỹ vẫn đang quá cao, cả về nhân công, cả về các hoạt động sản xuất và đất đai đều đang rất cao so với các quốc gia, đặc biệt so sánh với Việt Nam. Thì đúng là ông Trump mang một số nhà máy tại Mỹ về Mỹ, nhưng mà câu hỏi đặt ra là bao nhiêu, và trong cái thời đoạn chuyển giao, trong việc chuyển nhà máy từ nước ngoài về Mỹ thì giá tiêu dùng trong nước chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Trong một cái trong một cái đánh giá của tính từ phía Mỹ luôn, công bố vào năm 2021, 2021 gì đấy, nói về câu chuyện là thuế quan trong thương chiến lần 1 có ảnh hưởng đến thế nào đến lạm phát trong nước. Thì với mức tăng từ 20 đến 25% thuế quan nhập khẩu các mặt hàng trọng yếu thì gần như ta thấy là thứ nhất lạm phát tại Mỹ là tăng đến khoảng tầm 1%, tăng trưởng GDP giảm khoảng tầm 1%, GDP tăng trưởng của các quốc gia khác như là Trung Quốc cũng sẽ giảm. Thì với câu chuyện hiện tại rằng Fed hiện tại họ đang lo ngại rất nhiều. Lo ngại để thấy là trong cái biên bản dự phóng kinh tế tháng 3 2025 của Fed thì họ đề cập một câu chuyện rằng họ vẫn sẽ kỳ vọng là họ sẽ giảm từ 2 đến 3 lần lãi suất trong 2025, nhưng họ giảm cái triển vọng về tăng trưởng GDP, họ tăng dự phóng về tỷ lệ thất nghiệp, họ tăng dự phóng về lạm phát. Thành ra là bây giờ nếu chúng ta vẫn có Fed giảm lãi suất hiện tại thì nó không phải giảm về lạm phát mà là giảm về việc các động lực tăng trưởng tại Mỹ đang khá yếu. Xét về 2024 với phía Mỹ không thì chúng ta thấy là các động lực tăng trưởng của Mỹ đang rất là yếu rồi. Cái duy nhất giữ được tăng trưởng của Mỹ trong 2024 là đến từ hoạt động tiêu dùng. Nhưng mà tiêu dùng của tháng 1, tháng 2 của Mỹ hiện tại khá là yếu. Chúng ta thấy là lạm phát về chỉ số CPI hạ nhiệt trong tháng 2 phần lớn đến từ việc là doanh số bán lẻ tại Mỹ giảm khoảng tầm 1,2% so với cùng kỳ năm trước. Mặc dù là tăng khoảng tầm 0,4 so với tháng 1 nhưng mà tháng 1 này giảm rồi. Tỷ lệ thất nghiệp thì lại tăng nhẹ khoảng tầm 0,1%. Rồi số lượng việc làm tạo mới đang rất thấp. Thành ra là Fed bây giờ họ sẽ lo ngại hơn về chuyện động lực tăng trưởng. Chỉ là bây giờ họ chưa đề cập đến thôi. Tôi nghĩ như vậy. Thứ nhất là về phía Mỹ, còn Việt Nam thì ok, nghĩ vậy. Ok, rõ ràng là những thông tin trên thế giới sẽ tác động một cách rất là khó xác định về tính chất của nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến thị trường Việt Nam. Vậy thì thị trường Việt Nam có những động thái hoặc là những tin tức gì sẽ giúp cho chính cái nội tại của mình phát triển? Ví dụ như là thì thấy bây giờ có một số thông tin là chuẩn bị đến gọi là báo cáo quý 1 rồi đúng không Tuấn? Và bắt đầu một số công ty cũng có những cái cuộc đại hội cổ đông rồi. Thì Tuấn có đánh giá đó là một trong những cái thông tin để hỗ trợ. Ví dụ như Việt Nam mình vẫn có những cái doanh nghiệp người ta hoạt động kinh doanh rất là ok, thì báo cáo kết quả của người ta ra là chứng minh rằng là sức khỏe của doanh nghiệp vẫn rất là tốt, thì nghĩ rằng đó cũng là một trong những cái yếu tố mà thông tin để hỗ trợ cho nhà đầu tư khi mà ra một quyết định để đầu tư cho một mã cổ phiếu nào ở thời điểm hiện tại, đúng không ạ? Về quan điểm này thì Tuấn chắc là hoàn toàn đồng ý. Ba yếu tố chính, thứ nhất là câu chuyện là đại hội đồng cổ đông, cuộc họp đại hội cổ đông. Thứ nhất là thứ hai là báo cáo kinh doanh quý 1. Thứ ba là câu chuyện là triển vọng của nhà đầu tư trong nước sau thuế quan và trước thuế quan. Thứ nhất là Tuấn có một cái khảo sát khá là hay là cái việc mà các doanh nghiệp và ban lãnh đạo của doanh nghiệp nói chung họ đặt ra mục tiêu kế hoạch kinh doanh của một năm thì khả năng cao là họ sẽ đạt được. Cái khả năng, cái tỷ lệ mà đạt được kế hoạch, đạt lợi nhuận kế hoạch bình quân so với 5 năm gần nhất nó rơi vào tầm 1,3% so với toàn thị trường. Và một số ngành chúng ta thấy là rất ổn định, nhất là ngân hàng cực kỳ ổn định và câu chuyện là đặt lợi nhuận ra là sẽ đạt được. Còn là bệnh viện chung sẽ rơi vào tầm 90-110% là khả năng đạt được kế hoạch, sẽ có xây dịch ít nhiều. Chắc chỉ có 2 ngành là chúng ta sẽ thấy là cái sự phân hóa khá là lớn và cái sự chênh lệch so với kế hoạch khá là lớn, đó là nhóm bán lẻ và nhóm dầu khí.
Bán lẻ ở đây thì khá là khó đoán, tại vì 5 năm gần rồi chúng ta có Covid. Thành ra cái việc đặt kế hoạch của doanh nghiệp khá là khó để mà là đúng hơn là khá là khó để mà chúng ta thấy nhìn thấy trước tương lai là bây giờ người dùng họ mua bán sắm như thế nào, Covid có ảnh hưởng ra sao thì ta sẽ không tính được. Còn dầu khí thì đó là xu hướng chung của phía doanh nghiệp, đó là họ sẽ có xu hướng là họ đặt mục tiêu lợi nhuận khá là thấp, thường chỉ tầm 50 đến 60% so với cái thực hiện năm ngoái thôi. Cái sự thận trọng này cho họ thấy là cho họ một cái room khá là rộng câu chuyện là ok, nếu chúng ta kinh doanh không quá tốt, tại vì ngành dầu khí là ngành khá là khó đoán, chúng ta vẫn là một quốc gia nhập dầu, nhập xăng dầu, nó sẽ xuất dầu khô thôi, nhập về hàng đã tinh chế rồi. Thì câu chuyện là ngành dầu khí chúng ta khá là khó đoán về câu chuyện lợi nhuận và tăng trưởng. Thành ra là bây giờ doanh nghiệp dầu khí họ đặt mục tiêu thận trọng là có nghĩa là điều hợp lý. Thứ hai là chuyện là kế hoạch kinh doanh, báo cáo lợi nhuận của tháng quý 1 2025. Thì nghĩa bình diện chung chúng ta vẫn thấy là tăng trưởng vẫn đang khá là tốt. Chúng ta vẫn chưa có các sự thay đổi quá nhiều về yếu tố bên ngoài cũng như yếu tố bên trong, nội suy ngoại suy đều rất ổn định. Thứ ba câu chuyện là thuế quan có ảnh hưởng nhiều không đến doanh nghiệp trong nước, cũng như ảnh hưởng đến cái kế hoạch và cái mục tiêu của họ trong năm 2025. Thì cái bình diện chung là sẽ không tác động quá nhiều. Nếu thuế quan có diễn ra và Mỹ sẽ bắt đầu áp thuế đối với Việt Nam thì chúng ta thấy là một số ngành chịu ảnh hưởng lớn nhất về hoạt động xuất khẩu như là về may mặc, gỗ này kia thôi. Nhưng mà cơ bản những doanh nghiệp này sẽ không có tác động quá mạnh mẽ đối với thị trường chung, tại vì thị trường chung của chúng ta bị ảnh hưởng bởi hai ngành chính là ngành bất động sản và ngành ngân hàng. Tỷ trọng vốn hóa của hai ngành này là hơn 50% rồi. Thành ra là xét về VN thị trường nói chung ảnh hưởng sẽ là không đáng kể, nhưng mà sẽ ảnh hưởng đến một số ngành nó mang tính trọng yếu hơn và có sự phơi nhiều rủi ro nhiều hơn về hoạt động xuất khẩu. Vâng, cảm ơn anh Tuấn. Thì hôm nay anh Tuấn đã đưa đến những cái thông tin và những chia sẻ rất là giá trị cho chương trình. Hy vọng thì với những cái góc nhìn đa chiều từ Thùy hoặc là từ anh Tuấn và từ những thông tin ở bên ngoài sẽ mang đến lại cho quý khán giả những gọi là những cái căn cứ rất là rõ ràng, rất là chi tiết để hỗ trợ quý vị trong cái quá trình mà đưa ra những quyết định đầu tư. Thưa quý vị thì thời gian thì cũng đã sắp hết và chương trình cũng rất là hy vọng đã hỗ trợ được quý vị rất nhiều các thông tin. Hẹn gặp quý vị vào những chương trình tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.